Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh mình nhé. Hôm nay mình đi vào rừng để bắt ong giống về nuôi các bạn. Hôm nay đi một mình các bạn. Đi mệt quá. Các bạn nhớ mình vừa đến gốc cây có tổ ong rồi các bạn nhé. Này, tổ ong này. Tổ ong đấy các bạn nhé. Đấy, ở cái lỗ này. Giờ mình sẽ bổ cái gốc cây ra để bắt tổ ong các bạn nhé. Giờ mình bắt đầu bổ tổ ong nha bạn nhé. Đến tổ nha bạn nhé. Đấy, bổ cái tầng của nó này. Giờ bổ rộng rộng một tí nữa là cắt lấy tầng nha bạn nhé. Đây tầng các bạn nhé. Vừa nóng vừa oi mệt. Mãi mới đến bổ tổ ong. Tầng này bạn. Trong kia. Đây nha bạn nhé. Rồi mình sẽ cắt tầng. Rồi mình sẽ cắt tầng này các bạn. Tre này nên trông có bắt quân nó chui vào đây bạn. Rồi mình sẽ cắt mặt trâu đây các bạn nhé. Mật. Cục mật nha các bạn.
Tầng con nhé bạn nhé. Con này cắt để chốc về mang về ghép. Tầng con. Mật để riêng nhá, tầng con để riêng nhé bạn. Đây bầu mật đây nhé bạn nhé. Còn mật thôi. Tầng con đây nhé bạn nhé. Tầng con. Cắt tiếp cục mật nha. Đấy, cục mật đây nha bạn nhé. Cục mật đây. Đấy. Tầng này tầng thứ 3 nhé bạn nhé. Tầng con này. Mật đây nha bạn nhé. Tầng mật. Màu mật nó. Đấy. Tầng thứ 5 nha bạn nhé. Bên kia vẫn còn 2 tầng nữa. Có nhiều mật. Còn một tầng nữa nha bạn nhé. Tầng nữa nha bạn nhé.
Một tầng nhỏ tí vẫn chẳng. Từng con lon đấy. Rồi mình cắt xong hết tầng ra nhé bạn nhé. Rồi mình buộc nó lại. Buộc nó lại. Dịch nó mà mặt. Đây, tầng con các bạn nhé. Tầng con. Đây là mật này. Đây là mật. Được một ít thôi bạn, chắc được tầm khoảng lít mật thôi bạn. Khoảng lít mật thôi. Sẽ bắt quân cho vào giỏ nhé. Đây các bạn nhé, ong trong mình đang thổi khó cho nó bay ra các bạn nhé. Bắt nó chui vào những cái kẽ bạn, khó, rất khó lấy. Đây bạn nhé, giờ nó bâu hết ra ngoài này. Giờ mình đang tìm con tướng bạn, vẫn chưa thấy. Mãi chưa thấy con tướng đâu bạn. Nó bâu ra ngoài. Mình hút khói rồi nó bay ra ngoài. Bắt được con ong chúa của nó là nó sẽ bay hết vào giỏ bạn nhé. Mình sẽ mang về. Giờ mãi chưa thấy đâu. Mãi chưa nhìn thấy con ong chúa đâu các bạn. Đây nhá, giờ mình sẽ bốc quân nha các bạn nhé, bốc quân cho vào giỏ mang về.
Vừa lần mãi không thấy tướng bạn ạ. Nó trốn ở đâu? Đây bạn nhé, cho rõ. Bóc cho rõ như vậy nhé. Mãi nhìn thấy con tướng đâu bạn. Không biết nó trốn đi đâu. Ông ơi. Bốc quân một cái bạn nhé. Đây các bạn nhé. Quân này bạn. Cho rõ. Vừa bắt vừa tìm tướng, con tướng mà chưa thấy bạn. Đậu cả mắt. Không thấy con tướng quá. Nó vào đây rõ luôn. Tìm không thấy tướng, nó không thấy quá. Nó trốn đi đâu. Bắt nốt ít quân này các bạn nhé. Ong vào trong giỏ đấy bạn nhé. Giờ chuẩn bị đi về bạn ạ. Đây. Cho đây mang về nuôi các bạn nhé. Đây mang tổ ong về nuôi. Video của mình đến đây là kết thúc nhá. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé. Các bạn thấy hay hãy like, đăng ký kênh, chia sẻ ủng hộ.